những loại cá hơi lạ lạ, Dạ. màu trắng mà đuôi vây tứ tung ra. Màu trắng hết, đẹp quá. Rồi đi coi tiếp chỗ khác nha. Đây là đến chuồng cá sấu. Một con cá sấu rất là bự, dài hơn người nữa. Đó, nó đang nằm chờ coi có ai rớt xuống không. Rớt xuống cái này là tiêu đời đó. Chút nữa là hình như là ông bà có thể đi qua cái đường hầm ở dưới nước này nè, là mình có thể ngó ngược lên. Quá à. Vậy chứ mà lúc 90 phút sau mà lúc ông bà đi xuống đến cái đường hầm để đi coi cá sấu từ dưới coi lên đó, thì nó đã ăn no nê rồi nên nó chỉ có nằm ì một chỗ vậy thôi, nó không có đi đâu hết. Bây giờ là mình sẽ đi ở dưới. Đó, đi dưới cái chỗ cá bơi. Mình xuống đây mình mới thấy rõ cá nè. Đó, coi bà mày kìa. Đó, mấy cái con cá đen mà hồi nãy mình thấy ở trên đó, giờ mình xuống đây mình mới thấy rõ nè. Thôi bà ơi, cá của người ta bà đồ đồ chi. Kìa, anh nói cá chết con ta. Nó đâu có chết, nó Tụi bay nằm, tụi bay lừa bịp. Ủa cái con trắng đó là cái con cá đó hả? Hay là cái cục gì? đâu, cá không. Cái cục gì phải không? Ôi, con cá này còn nó sống dễ sợ. Nè, nó giống như là Biết đâu nó có cái công dụng. Cái mỏ nó vậy, nó có công dụng riêng của nó em. ăn. Đây hai cậu hả em? Phải không? Nó ngứa kìa, nó ngứa nó gãi cái. Này 3 con hả? Một con, ủa có 2 con mà. Thì chắc một cặp thôi. Một ông 2 bà được không? Hai thằng chồng thằng vợ. Ủa con kia Đó, nó xuống kìa. Ôi ôi ôi. Biểu diễn hả? Giờ đang biểu diễn hả? Nhưng lại không anh chụp hình cho. Đó, bà đang ra chơi với rắn kìa. Wow. Phải, không. Cười đi. We got it, thank you. No, it's okay. It's okay. Yeah. Oh, it's okay, it's okay. It's okay. See, he's scared It's of him. okay. Together. I'm not scared of him, but you know. Give him the phone, your phone. Oh, look at her, look at her. Well, just hold it. Yeah. You sure? No, that's just recording. Okay, It's okay. recording right now. It's okay. Closer. So how old is the snake? Close. How old is the snake? 6. 6 years old. Yes. Okay.
So what kind of snake is it? Burmese python. Oh, so what is the maximum size? 6 to 10. Over 10 200 pounds. 200 pounds? Yes. Oh, since this is a small one. Baby. Yeah, small one. Oh, so 200 Baby. pounds. Ah! How old It's does just he move, have it's to just be? move, it's just move. It's How- normal. How old does he need to be to get to 200 pounds? 20, sir. 20? Yes, sir. So 20 years old is Yes. 200 pounds. Yeah. Wow. So you're just a baby, huh? Baby. Is it boy or girl? Girl. Girl. Yes. Well, hello, girl. The name is Cheesecake. Cheesecake? Yeah. Yeah. Like the cheesecake? Cheesecake. Oh, because the color. Yes. It's so matching with my. Oh, yeah. Yeah, she looks like cheesecake too. Thank you. Thank you. Thank you very much. Whoa. Like your clothes. Cheesecake. That's right, cheesecake. Same color. Yes, thank you. Thank you. Wow. So does she like to be pet? Does she like to be touched? Oh, okay. Just like a cat, right? You just okay. How about you, sir? No, I'm okay. How about that, sir? Touch. Okay. Yeah. Okay. Thank you. You're welcome, sir. Thank you so much. Have a nice Which day. way we go? This This way? Yeah. Okay. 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 Salamat po. You're welcome, sir. Salamat din. Thì rái cá. Không, con này là Thấy tụi nó hôi ghê lắm nha. con này là Rái cá hôi lắm. order. Kìa chả nó trốn với chi cả. Thế là rái cá hả em? Kìa phải chơi kìa. Ôm đá chơi kìa. Bây giờ quá. Đi đâu? Em mang hai cục đá đó đi đâu? Em thằng ôm 2 cục. Ủa, không rớt hay quá nữa. Không bị diễn mình coi hay gì? Không biết. Ôm 2 cục luôn nha. Thằng kia rớt rồi. Còn cục. Tầm có 1 cục, thằng kia ta 2 cục rồi. Ô cá. Yeah. Mài răng á, nó đang mài răng. Mấy cái con kia nó ồn dễ sợ ồn luôn. The other one went away. No, the other one ran on that way. Đó, con này 6 tháng tuổi. Anh nó cho em được nó kìa anh. Dễ thương không? Dễ thương. Mình vô sớm có lợi đó em, không vô sớm ít người. Thôi nè. Vuốt như vuốt mèo vậy ha. Dễ thương không? Mát nè, không có vuốt mày hay gì. Ra đây mày đưa mặt vuốt vậy.
Ủa, nguyên nhà áo mộng thôi. Con bé vừa nó cũng già quá. Thì chắc quen rồi kìa, đứng nhìn nghe. Sao nhà này đông dữ rồi. Nó lại nó hơi hửi. Kìa cho con cá thì nó đưa cá cho ăn á. Để chụp hình mà. Không biết cái này là người coi penguin hay là penguin coi người. Thấy mấy người đó giống như trong chuồng mà mấy con penguin nó đi xung quanh nó coi. Rồi cho nó ăn nữa kìa. Kìa đi tới kìa. Không bay năng